Súng bắn cá của chúng ta đã hoàn thành. Bây giờ thử nghiệm sức mạnh và độ chính xác của nó. Hôm nay trời còn khá đẹp nhỉ. Dạo này vì dựng trú ẩn, chúng tôi không có nhiều thời gian đi kiếm thức ăn, nên hầu như lúc nào cũng chưa ăn no. Giờ trú ẩn đã dựng xong rồi, chúng tôi cuối cùng có thể dành nhiều thời gian hơn để đi tìm thức ăn. Ồ kìa, con khỉ đang ăn gì vậy? Là quả dứa rừng của tôi. Ngồi đó mà ăn, mày đến rồi à? Con khỉ lại đến ăn trộm dứa rừng của chúng ta. Nó ăn hết hơn nửa rồi. Đồ khỉ xấu, mày dám nữa thử xem. Tôi quyết định đặt phần dứa còn lại vào bẫy. Phải bắt cho một con khỉ để nó biết tay. À, mấy ngày trước chúng tôi còn hái được mít đặt lên tủ chứa ở tầng 3. Đi xem thử. Mấy con khỉ này ngày càng táo tợn hơn thật. Người còn đứng đó nó cũng dám đến ăn. May quá, mít vẫn còn. Lấy xuống ăn đã. Quả mít thật làm đau đầu. Làm cả buổi mà quả mít này chẳng có hạt nào cả. Kiểu như này, ở quê mình gọi là đồ cháy ruột. Hư, Có lẽ vì nó treo lâu trên thân cây nên không hấp thụ đủ nắng và nước. Thôi, tạm gác chuyện đó. Mình đi kiếm thức ăn đã. Những cây tre còn lại hầu hết đã khô vàng. Xem có chọn được 2 cây xanh không về làm cây câu bẫy cá. Trước kia mấy cây câu chúng tôi làm thường có thu hoạch. Hôm nay cuối cùng có thời gian để làm thêm một cái. Trước tiên bóc vỏ vài cây tre xanh, làm cây câu và cái giỏ cá. Làm cây câu trông đơn giản, nhưng thực tế nhiều công đoạn lắm. Dù là kính, hay tre xanh, hay công đoạn đan dây, tốn khá nhiều thời gian. Nhưng miễn không bị sóng cuốn đi thì dùng lâu được. Ôi, mây đen lại tới rồi, lúc nào cũng sấm chớp mà không mưa. Không thể mưa cho đã một trận được sao? Giỏ câu đã làm xong, bây giờ lắp miệng lưỡi câu vào. Sau khi lắp miệng lưỡi, kiểm tra bẫy chuột. Thật ngạc nhiên là lại chụp được, bẫy chuột tác dụng hơi tốt thật. Mấy ngày nay lại bắt được vài con chuột. Đặt tiếp ở đây thôi. Trời ngoài kia bắt đầu mưa thật rồi, mình ngồi dưới mái nhà đan một cái giỏ sách. Giỏ sách đã xong. Cái giỏ này rất chắc, sau này đựng gì cũng được. Đặt chiếc giỏ và thả bẫy xuống biển trước, tăng chút trọng lượng, cho vào một miếng cá khô mình phơi, rồi thả nó xuống biển. Hy vọng bẫy mới này sẽ đem lại chút nguồn thực phẩm ổn định. Ta buộc dây vào gành đá trước. Nước biển hôm nay trông thật đấy. Lát mang giỏ lên rồi đi lặn bắt cá. Dạo này tụi mình vẫn thu nhặt vật liệu để làm súng bắn cá. Sáng nay nhặt được một lốp xe bỏ đi, cắt lấy mấy miếng làm dây chun. Giờ cuối cùng cũng có thể bắt tay làm súng bắn cá. Mỗi lần lặn thấy đàn cá, mình luôn mơ trong tay có một cây súng. Đến đảo lâu vậy, chắc vá cuối cùng cũng đủ vật liệu để làm súng bắn cá. Xong rồi bây giờ lắp mũi tên vào, rồi lên nòng, thử bắn xem sức mạnh và độ chính xác. Cái súng này có 2 nấc điều chỉnh lực bắn. Sau vài lần thử, mình cũng thuần thục hơn chút. Và sức mạnh làm mình khá hài lòng. Mình quyết mang theo khi lặn xuống. Thử vài lần rồi, độ chính xác và sức mạnh đều ổn. Đi thôi, mang giỏ xuống nước bắt cá. Tôi mang theo súng, hào hứng lặn xuống tìm đàn cá ngay. Nhưng những con cá lớn thường thấy, hôm nay lặn mãi chỉ thấy mấy đàn cá nhỏ. Vì nóng lòng muốn thử súng, tôi nhắm vào 2 con cá đang bơi lững thững. Những con cá lười biếng đó, Đáng tiếc chúng quá nhỏ và rất nhanh nhẹn, dễ dàng tránh được mũi tên. Tôi lại tiếp tục tìm kiếm, đáng tiếc mỗi khi thấy cá lớn chuẩn bị đến, chúng đều tránh đi trước. Vì vậy tôi quyết định mai phục ở chỗ cá lớn hay xuất chờ thời cơ. Quả nhiên chẳng mấy chốc tôi phát hiện con cá lớn vừa nãy bơi ra. Tôi tiến gần từng bước, nhắm thật cẩn thận, một phát trúng đích. Khá ổn đó, bắt được một con cá to như vậy. Lặn xuống lần nữa, mai phục một lúc, vẫn không thấy dấu tích cá lớn. Tôi tiếp tục bơi ra xa, tìm rất lâu nhưng vẫn không gặp cá lớn. Trong khi đó cây súng trong tay tôi cũng đã khát mồi, thế là tôi buộc phải nhắm vào cá nhỏ. Cứ rùi rùi cũng là thịt. Tiếc là thử nhiều lần vẫn không trúng. Đang mải nghĩ đến cá lớn, bỗng thấy một con tôm hùm đang kiếm ăn. Một con tôm hùm lớn được rồi. Cây súng của chúng tôi sau nhiều lần bắn, dây chun làm từ lốp xe đã bắt đầu đàn hồi rõ rệt kém đi. Giờ chỉ có thể kiếm tôm gần chỗ mới bắt được. hy vọng bắt được thêm vài con. Không lâu sau lại bắt được một con tôm bề bề. Có con màu tím. Thả con tôm bề bề màu tím đi. Tôi lại tìm thấy một con khác kẹt trong khe đá, một con tôm bề bề màu đỏ. Lặn lần nữa, tôi chỉ mong tìm được thêm một con cá lớn. Dù bắt được hay không tôi cũng mãn nguyện.
Lại thấy mục tiêu, tôi ẩn sau rạn san hô, chờ nó bơi ra hết rồi mới ra tay. Đáng tiếc nó cảnh giác cao, mình vừa khẽ động là nó đã lùi vào hang. Dây chun của chúng ta cũng gần cạn đàn hồi. Trời bắt đầu mưa, quay về thôi. May mà mưa vẫn chưa nặng, nhân tiện thu vài bó củi khô mang về. Cây súng mới làm hôm nay vẫn chưa quen tay, mấy con cá gần quá vẫn không bắn chúng. Thật tiếc. Hơn nữa mấy ngày nay sóng gió to, nên chúng tôi không đi quá xa. khi tìm được vật liệu tốt hơn làm dây chun. Lần sau chúng tôi sẽ ra khơi sâu hơn, cố gắng bắt vài con cá lớn. Cái bẫy chìm mới thả chưa lâu, Mình đi kiểm tra thì chưa có gì. có lẽ phải đến sáng mai mới có thu hoạch. Đồ ăn của chúng ta cuối cùng cũng chín. Nào quay phim, anh ăn con cá nướng này trước. Tôi cũng lấy một con tôm hùm lớn. Khá ổn, đang là mùa mưa. Chúng ta cũng thu được nhiều nước ngọt. Ngày mai lại ra bờ biển một vòng, hy vọng tìm được vật liệu đàn hồi tốt hơn, cải tiến cây súng của mình.